Rồi, xin chào tất cả các anh em đang quay lại kênh YouTube của mình. Thì ở video lần này, một video rất là hữu ích nữa cho tất cả các anh em. Đây là một cái video đầu tiên trong cái chuỗi video mà mình hướng dẫn sửa chữa cái bộ trợ lực số này cho tất cả các anh em hội viên ha. Vì sao mình thực hiện cái chuỗi video này thì các anh em mình cũng đã biết rồi. Thì cái lý do đầu tiên mà mình muốn chia sẻ với tất cả các anh em đó là chúng ta sau này và tương lai sau này nó sẽ theo cái xu hướng là cá nhân hóa. Có nghĩa là sao? Ví dụ như một cái xưởng gara hoặc là một cái anh thợ nào đó, anh chỉ cần chuyên một cái món đồ nào đó thôi là anh có thể, anh chuyên nghiệp, anh có thể sửa chữa được cái chỉ cái bộ phận đó, chỉ cái chi tiết đó là anh có thể kiếm tiền được ha. Đó, sau này cái xu hướng nó là sẽ là như vậy, cho nên là mình thực hiện cái chuỗi video này để chia sẻ với tất cả các anh em. Thì các anh em ngồi đây xem video này là mình cũng rất là trân quý cái sự hôm học hỏi của tất cả các anh em ha. Thì mình xin giới thiệu qua, mình tên là Hà và mình sinh năm 1988. Thì các anh em mình đã đăng ký cái thành viên của cái kênh này, cái học phần này, thì các anh em mình sẽ biết được những cái vấn đề gì. Thì mình sẽ chia làm 13 cái video để mình hướng dẫn cho tất cả các anh em mình sửa chữa trọn vẹn cái bộ trợ lực số này, sửa chữa được cho khách luôn ha. Nghĩa là từ chẩn đoán tới việc sửa chữa tới việc chọn siêu phết như thế nào ha. Thì cái nội dung video á, thì video đầu tiên này mình chỉ muốn chia sẻ với tất cả các anh em á, là cái cách và những cái câu hỏi thường gặp của tất cả các anh em. Cái câu hỏi đầu tiên của các anh em mình thường hay gặp đó là các anh em mình đăng ký cái gói thành viên này thì các anh em được những gì. Thì mình cam kết với tất cả các anh em rằng sau khi các anh em mình đã đăng ký thành viên của các kênh này rồi, cái gói học phần này rồi, thì mình đảm bảo rằng các anh em gặp cái bộ trợ lực số này thì các anh em mình có thể sửa chữa được trọn vẹn cho khách luôn, được chưa? Trọn vẹn cho khách luôn. Đó là cái cam kết của mình đề ra, là có nghĩa là bao nhiêu cái kiến thức thực tế của mình sẽ chia sẻ toàn bộ trong cái chuỗi video này đó. Cho nên là cho nên các anh em mình có thể là biết trọn vẹn cái bộ tài liệu này để các anh em mình sửa chữa ok luôn ha. Cái câu hỏi thứ hai á, là điều kiện nào để các anh em mình có thể tham gia được cái hội viên của mình. Thì các anh em mình chỉ cần bấm vào đường link đăng ký thôi, các anh em mình chỉ bấm vào cái nút đăng ký á, thì chúng ta đã bấm vào và chúng ta sẽ học thôi ha. Chỉ có những anh em đăng ký thì mới xem được cái video này, còn lại các anh em mình không đăng ký thì sẽ không bao giờ xem được cái video này. Đó là câu hỏi thứ hai. Còn cái câu hỏi thứ ba nữa là các anh em mình mua vật tư ở đâu để mà sửa chữa. Ví dụ như cái bộ trợ lực này, các anh em mình mua ở đâu để mua cái bộ trợ lực, mua cái bộ siêu phết về để chúng ta bảo dưỡng cho khách đó. Thì các anh em mình có thể liên hệ với bên mình ha. Số điện thoại của mình có để trên góc trái của màn hình luôn á. Thì các anh em mình chỉ liên hệ với mình. Số điện thoại cá nhân của mình là 038 98 98 100. Thì các anh em mình đã là hội viên rồi thì các anh em mình có thể trao đổi trực tiếp qua Zalo của mình hoặc là gọi điện trực tiếp của mình có thể tư vấn cho tất cả các anh em ha.